Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, The Crossing là một bộ phim kinh dị khiêu dâm của Na Uy, công chiếu vào năm 2004. Phim kể về một người đàn ông ngoài 30 tuổi, bị liệt từ thắt lưng trở xuống sau một vụ tai nạn ô tô, bị người vợ bỏ rơi và bị mắc kẹt trong chính ngôi nhà của mình, cho đến khi một người đàn ông từ trung tâm công nghệ hỗ trợ nhận anh ta về giới trướng của mình. Vợ anh ta quay lại, nhưng cô cảm thấy bị thu hút bởi người đàn ông này, trong khi anh ta lại cảm thấy bị bỏ rơi và bị coi thường trong cuộc sống tàn tật của mình. Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Fausa Avat, Tai Bakpin, Tanve Martin và Sever Anker Ogdan. Sau đây là nội dung của bộ phim. Andre, một người đàn ông ngoài 30 tuổi, có mọi thứ mà một người đàn ông ao ước. Một người vợ tuyệt vời, một ngôi nhà lớn trên đất nước và một công việc ổn định. Nhưng khi đang lái xe về nhà ở nông thôn để chơi trò chơi tình dục với người vợ xinh đẹp Liv bằng điện thoại di động, mọi chuyện trở nên tồi tệ khi chiếc Audi của anh ấy bay ra khỏi đường, khiến anh ấy bị liệt từ thắt lưng đổ xuống, phải ngồi xe lăn và bị bất lực. Người vợ trẻ của anh ta rời bỏ anh ta, và khi ở một mình trong ngôi nhà lớn của mình, anh ta nhận được chuyến thăm của một người siêng năng từ dịch vụ xã hội. Warner xây lối đi và lắp đặt thang máy để thuận tiện cho cuộc sống của Andre. Trong khi đó, Liv suy nghĩ lại và trở về nhà, còn Andre không thể thỏa mãn ham muốn tình dục của mình, đã đề nghị cô quan hệ với Warner. Cô ấy không muốn làm điều này, vì vậy cô ấy chỉ giả vờ làm điều đó bằng cách tạo ra tiếng động để chồng cô ấy có thể nghe thấy. Cô ấy đứng ở tầng dưới gần phòng của Warner để làm việc này. Warner cũng giúp sức bằng cách tạo ra tiếng động. Rồi anh ta hơi phấn khích và tiến lại gần Liv, nhưng cô ấy từ chối anh ta. Cô ấy hiểu anh ấy hơn và thân thiện với anh ấy, nhưng không bao giờ ham muốn tình dục với anh ấy. Sau một thời gian, Liv trở nên thân thiết với Warner. Cô phát hiện ra rằng Warner thực sự là cha đẻ của chồng cô, người đã bỏ nhà ra đi khi chồng cô mới 2 tuổi. Người cha biết điều này trong suốt thời gian ông ta giả vờ quan hệ tình dục với vợ của con trai mình, và trong thời gian đó, ông ta thực sự đã cố gắng để có được cô ấy. Andre hiện đã được Liv cho biết Warner thực sự là cha của mình. Tất nhiên, cô nhanh chóng chỉ ra rằng tình dục chỉ là giả tạo, nhưng cô không biết đó là ký ức tồi tệ khiến anh nhất quyết đòi Warner phải rời khỏi nhà ngay lập tức. Bây giờ bộ phim kinh dị khiêu dâm chính thức bắt đầu, khi Warner bắt đầu làm tất cả để chiếm đoạt mọi thứ từ Andre. Liv, trong khi bảo vệ cho Andre, đã bị Warner ném xuống cầu thang. Cảnh cuối phim cho thấy cô cũng bị liệt và phải ngồi xe lăn giống Andre. Ham muốn tình dục là mối quan tâm chính của bộ phim, với sự xuất hiện trở lại của một người cha nam tính, được cho là làm việc để biến ngôi nhà trở nên thuận tiện cho một người đàn ông tận nguyền. Dưới bề ngoài hiền lành, người đàn ông này là một con quái vật, một yêu tinh đã ăn thịt con trai mình. Khi nói đến tình dục, bộ phim vượt qua ranh giới mong manh giữa mô phỏng và thực tế. Bộ phim kinh dị này khác biệt và kéo dài ở phần đầu, nhưng suốt chặng đường nó vẫn khiến bạn hứng thú. Từ từ nó di chuyển theo nhịp điệu nhanh hơn. Mặc dù vậy, trong lần đầu tiên công chiếu, bộ phim chỉ có hơn 3.000 người xem, và đến cuối năm, tất cả các tạp chí và tờ báo ở Na Uy đều gọi bộ phim là một bộ phim thất bại lớn nhất trong năm. Đối thoại cứng ngắc, diễn xuất vô hồn và hàng loạt âm mưu khó có thể xảy ra khiến bộ phim tâm lý ly kỳ bị cáo buộc này trở thành một bài tập về cách tạo ra một bộ phim dở. Nếu có một chút hứng thú nào đó, thì đó là do cách xử lý tình dục kỳ quặc của bộ phim. Nhưng Artfowl không bao giờ làm cho những cảnh đó trở nên gợi cảm và chúng ta cảm thấy bối rối vì thiếu đi sự tin cậy và cảm xúc của nhân vật. Kết quả là một bộ phim vẫn lạnh như đá, bất chấp một số trạng thái thái quá của các sự kiện. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.